Trận Midway là bước ngoặt chiến lược của chiến tranh Thái Bình Dương. Sau trận chiến này, Hải quân Nhật Bản bị tổn thương nguyên khí nặng nề, trong khi quân đội Mỹ dần chuyển từ thế thủ sang thế công. Vậy tại sao quân Nhật lại muốn đánh Midway? Và tại sao Hải quân Nhật Bản vốn chiếm ưu thế tuyệt đối lại thất bại? Video kỳ này sẽ giải mã điều đó cho các bạn. Trước tiên, hãy nói về bối cảnh của trận chiến. Ngày 7 tháng 12 năm 1941, Nhật Bản tập kích bất ngờ vào Trân Châu Cảng, khiến hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ chịu tổn thất nghiêm trọng. Tại sao người Nhật lại phải tập kích Trân Châu Cảng? Thực ra, mục đích chính là để ngăn chặn hạm đội Thái Bình Dương chi viện cho khu vực Đông Nam Á. Mục tiêu thực sự của người Nhật là những nguồn tài nguyên tại Đông Nam Á. Ví dụ như, thuộc địa Malaya của Anh khi đó có các mỏ thiếc, thuộc địa Philippines của Mỹ thì có cao su. Đặc biệt, thuộc địa Indonesia, Đông Ấn Hà Lan của Hà Lan có dầu mỏ. Nhất là mỏ dầu Palembang tại Indonesia. Sản lượng một năm của nó đủ cho Nhật Bản tiêu thụ cả năm trời. Người Nhật nhìn thấy mà thèm đến rớt cả mắt. Vì vậy, trong khi Hải quân Nhật tập kích Trân Châu Cảng ở bên này, thì lục quân tiến xuống Đông Nam Á ở bên kia. Ngày 8 tháng 3, quân Nhật đổ bộ lên Malaya, Malaysia và giao chiến với người Anh. Người Anh đánh không lại, nhưng họ có một đặc điểm là chạy rất nhanh. Lưu ý lịch sử. Văn bản gốc ghi 8 tháng 3, nhưng thực tế lịch sử quân Nhật đổ bộ Malaya vào ngày 8 tháng 12 năm 1941. Ngày 8 tháng 3 năm 1942 là thời điểm quân Hà Lan đầu hàng tại Indonesia. Chà, hỡi cứ chạy về phía nam là người Nhật đuổi không kịp. Cuối cùng, người Nhật nghĩ ra một cách. Thôi, mình đi xe đạp vậy. Thế là quân Nhật đạp xe truy đuổi ráo riết suốt đường dài. Cuối cùng tóm gọn người Anh tại Singapore. Đó là chuyện ở Malaya. Cùng lúc tấn công Malaya, họ cũng tấn công Philippines. Giống như người Anh, người Mỹ cũng đánh không lại, phải cố thủ tại bán đảo Bataan hơn 4 tháng trời. Cuối cùng thì đạn hết, lương cạn, hết cách nên cũng phải đầu hàng. Vì vậy, trong những tháng đầu tiên khi chiến tranh Thái Bình Dương bùng nổ, quân Nhật đã càn quét khắp Đông Nam Á. Giai đoạn 1 của chiến lược 5 tiến xem như hoàn thành thuận lợi. Nhưng vấn đề là, tiếp theo phải làm gì? Lúc này, nội bộ Nhật Bản bắt đầu xuất hiện sự chia rẽ. Ý định của Bộ Tổng lệnh Hải quân Nhật, quân lệnh bộ là tiếp tục tiến về phía nam hướng tới nước Úc. Bởi vì Úc chính là căn cứ phản công trong tương lai của Mỹ. Họ cho rằng, kể cả tạm thời chưa chiếm được Úc, thì ít nhất cũng phải đánh chiếm Fiji và Samoa. Trước tiên là cắt đứt tuyến vận tải biển giữa Mỹ và Úc. Đó là phương án của Bộ Tổng lệnh. Tuy nhiên, Yamamoto Isoroku lại nói, không. Theo Yamamoto, mục tiêu quan trọng nhất tiếp theo phải là tiêu diệt hoàn toàn hạm đội Thái Bình Dương. Nếu chúng ta không nhân cơ hội đang chiếm ưu thế tuyệt đối hiện nay để tiêu diệt họ, thì đợi đến khi họ hồi phục lại, chúng ta sẽ tiêu tùng. Bởi vì quốc lực của Mỹ gấp 5 lần, thậm chí 10 lần chúng ta. Năng lực công nghiệp của họ cực kỳ hùng hậu. Điểm này Yamamoto nói hoàn toàn không sai. Lấy một ví dụ, bắt đầu từ giữa năm 1943, mỗi tháng nước Mỹ đều có thể hạ thủy một chiếc tàu sân bay lớp Essex. Đây là tàu sân bay hạng nặng, đó là chưa tính đến hơn 100 chiếc tàu sân bay hạng nhẹ khác. Trong khi đó, suốt khoảng thời gian tiếp theo, Nhật Bản chỉ sản xuất được lác đác vài chiếc tàu sân bay. Khoảng cách chênh lệch là quá lớn, cuộc chiến này về cơ bản là không thể đánh nổi. Vì vậy, nếu quay ngược lại thời điểm năm 1942, chiến lược của Yamamoto hoàn toàn không có vấn đề gì, bắt buộc phải tiêu diệt hạm đội Thái Bình Dương. Vậy kế hoạch của Yamamoto là gì? Đó là đánh chiếm đảo Midway. Tại sao lại là Midway? Trước hết, Midway nằm ở đâu? Nó nằm giữa Thái Bình Dương. Khoảng cách từ đảo này đến Nhật Bản và đến bờ Tây nước Mỹ là tương đương nhau. Tuy nhiên, nó lại khá gần Hawaii, chỉ cách khoảng 1.100 hải lý. Về lý thuyết, sau khi chiếm được Midway, Nhật Bản có thể dùng nó làm bản đạp để tấn công Hawaii. Vì vậy, xét về vị trí địa lý, Midway cực kỳ quan trọng đối với quân đội Mỹ. Ý đồ của Yamamoto là, tôi sẽ chiếm Midway trước, hạm đội Thái Bình Dương của các anh chắc chắn phải đến cứu, đúng không? Khi các anh vừa đến nơi, tôi sẽ dồn lực tiêu diệt gọn. Nói đơn giản, đây là chiến thuật vây điểm diệt viện. Đảo Midway chính là miếng mồi nhữ, còn mục tiêu thực sự là hạm đội Thái Bình Dương. Sau đó, Yamamoto trình kế hoạch này lên Bộ Tổng lệnh.
Nhưng Bộ Tổng lệnh phản đối. Những người ở Bộ Tổng lệnh cho rằng kế hoạch này có vấn đề, chủ yếu ở 2 điểm. Thứ nhất, đảo Midway không có ý nghĩa quân sự lớn đến thế. Cái đảo này quá nhỏ, diện tích chưa đến 5 km vuông, chút xíu đất như vậy tối đa cũng chỉ chứa được 100-200 chiếc máy bay mà thôi, và vài ngàn binh sĩ. Chút binh lực mỏng manh đó căn bản không thể uy hiếp được Hawaii. Hơn nữa, nơi đó lại quá xa chúng ta, hậu cần ước tính sẽ không theo kịp. Cho dù chúng ta đánh chiếm được thì cũng không giữ nổi. Đó là vấn đề thứ nhất. Vậy vấn đề thứ hai là gì? Chính vì Midway không thực sự đe dọa được Hawaii, nên đối với quân Mỹ, nó không quá quan trọng. Vậy lấy gì làm cơ sở để ông tin rằng khi đánh Midway, hạm đội Thái Bình Dương chắc chắn sẽ đến cứu? Nhỡ lo không cứu thì sao? Rất có khả năng họ sẽ bỏ mặc Midway trước, đợi đến khi chúng ta hụt hơi, tiếp tế không nổi, rồi mới quay lại đánh úp. Lúc đó, ông định làm thế nào? Câu hỏi này làm Yamamoto cứng họng. Ông không thể đưa ra lý lẽ phản bác. Vì vậy, ông chỉ cứ lặp đi lặp lại một câu. Các ông phải tin tôi, bọn họ chắc chắn sẽ đến, và tôi chắc chắn sẽ tiêu diệt được hạm đội Thái Bình Dương. Cuối cùng, vì hết cách thuyết phục, Yamamoto tung ra chiêu bài cuối cùng. Ông tuyên bố, nếu các ông không đồng ý kế hoạch của tôi và toàn bộ ban chỉ huy hạm đội liên hợp sẽ từ chức. Các ông có tin không? Tuyên bố này làm Bộ Tổng lệnh đứng hình. Bởi vì sau trận tập kích Trân Châu Cảng, uy tín của Yamamoto lên cực kỳ cao, chỉ đứng sau Thiên Hoàng. Người dân Nhật Bản tin rằng mọi thắng lợi của Hải quân đều là công lao của Yamamoto. Vì vậy, nếu một người như thế mà từ chức, thì cấp trên không thể nào ăn nói với dân chúng được. Cuối cùng, cực chẳng đã, Bộ Tổng lệnh đành miễn cưỡng đồng ý. Tuy nhiên, dù Hải quân đã đồng ý, nhưng lục quân lại phản đối. Mà ý kiến của lục quân cũng rất quan trọng. Muốn chiếm đảo Midway, thì anh phải nhờ lính lục quân đổ bộ chứ. Tại sao lục quân phản đối? Bởi vì sau khi chiếm được Đông Nam Á, nơi nào cũng cần lục quân đồn trú giữ đất. Binh lực của họ đang thiếu hụt, họ không muốn mở rộng thêm mặt trận ra bên ngoài nữa. Đặc biệt là đi đến một nơi xa xôi như vậy, chỉ để đánh chiếm mấy cái đảo rách nhỏ, thật không đáng. Lưu ý, nguyên văn là tiểu phá tháp nhỏ, lỗi sai của tiểu phá đảo nhỏ. Thế nên, kế hoạch của Yamamoto cứ treo ở đó, mãi không được phê duyệt. Nhưng đúng lúc này, có một sự kiện đã cứu Yamamoto. Đó chính là cuộc không kích Doolittle vào Tokyo. Sau trận Trân Châu Cảng, tinh thần quân Mỹ xuống rất thấp. Để vực dậy sĩ khí, Tổng thống Roosevelt quyết định phải ném bom Nhật Bản. Các người ném bom Trân Châu Cảng của tôi, lần này tôi sẽ ném bom Tokyo của các người. Vì thế, vào ngày 18 tháng 4, quân Mỹ phái tàu sân bay Hornet lặng lẽ áp sát vùng biển Nhật Bản. Sau đó, Trung tá Doolittle dẫn đầu 16 chiếc máy bay ném bom cất cánh từ tàu sân bay, bay thẳng vào ném bom Tokyo. Cú ném bom này tuy thiệt hại vật chất không lớn, nhưng ảnh hưởng tâm lý lại cực kỳ tồi tệ. Các người làm ăn kiểu gì vậy? Tại sao Tokyo lại để bị ném bom? Nói nghiêm trọng hơn, đến cả an nguy của Thiên Hoàng cũng bị đe dọa. Thế là cả lục quân và hải quân đều mất hết mặt mũi, ai nấy đều không biết giấu mặt vào đâu. Lúc này, tất cả mọi người đều nhận thức được rằng hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ thực sự là một mối hiểm họa. Nếu không tiêu diệt nó, Nhật Bản sẽ không bao giờ có được sự an toàn tuyệt đối. Do đó, vào ngày 5 tháng 5, Bộ Tổng lệnh chính thức phê chuẩn kế hoạch tấn công đảo Midway của Yamamoto Isoroku. Yamamoto cực kỳ coi trọng chiến dịch này. Trong mắt ông, Midway chính là Trân Châu Cảng thứ hai, nên ông đã mưu tính rất lâu. Kế hoạch này vô cùng phức tạp. Nói đơn giản là như thế này. Bước 1. Phái hạm đội cơ động của Nagumo Chuichi đi ném bom đảo Midway trước, phá hủy các cơ sở quân sự trên đó và giành lấy quyền kiểm soát bầu trời. Bước 2. Yểm trợ lục quân đổ bộ, dự tính mất khoảng 1 đến 2 ngày để đánh chiếm đảo Midway. Bước 3. Sau khi chiếm được Midway, ước tính hạm đội Thái Bình Dương từ Hawaii cũng vừa kịp tới cứu viện. Lúc này, Yamamoto sẽ đích thân dẫn hạm đội chủ lực lao tới chiến trường, phối hợp cùng Nagumo tiêu diệt gọn hạm đội Mỹ. Yamamoto vô cùng hài lòng với kế hoạch này, cho rằng nó là thiên y vô phùng, hoàn hảo không kẽ hở. Nhưng thực tế,
kế hoạch này mắc phải 3 vấn đề lớn. Vấn đề thứ nhất, phân tán binh lực. Trên giấy tờ, toàn bộ kế hoạch huy động tới 350 con tàu, nhưng thực tế, tác chiến trực tiếp tại Midway chủ yếu chỉ có hạm đội cơ động của Nagumo. Lực lượng này gồm 4 tàu sân bay, cộng thêm một số thiết giáp hạm và tàu tuần dương, tổng cộng chỉ có khoảng 10 tàu chiến. Vậy các cánh quân khác đã đi đâu rồi? Họ đang đi thực hiện nhiệm vụ khác. Ví dụ, cùng lúc tấn công đảo Midway, Yamamoto còn phái 2 tàu sân bay và 50 tàu chiến đi lên phía Bắc đánh quần đảo Aleutian. Mục đích là để ngăn quân Mỹ tấn công vào nội địa Nhật Bản từ hướng Bắc. Thực ra, hành động này chẳng ăn nhập gì với trận Midway cả, nhưng nó lại làm phân tán một phần binh lực. Đó là cánh quân thứ nhất. Còn một cánh quân nữa, đó là hạm đội chủ lực do Yamamoto đích thân chỉ huy. Ông ngồi trên thiếp giáp hạm Yamato cùng một hạm đội hùng hậu mai phục ở cách đảo Midway khoảng 300 hải lý. Ông ta chỉ xuất kích khi hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ sắp đến nơi. Và ở đây nảy sinh một vấn đề. Các cánh quân này nằm cách nhau quá xa, không thể hỗ trợ lẫn nhau. Vì thế, nếu thực sự có biến cố xảy ra, Nagumo sẽ phải tự bơi, tự mình xoay sở, chứ chẳng ai giúp được. Đó là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai là kế hoạch của Yamamoto thực sự quá cứng nhắc. Kế hoạch này chi tiết đến mức đáng sợ. Đơn vị nào ở vị trí nào, mất bao nhiêu thời gian để thực hiện nhiệm vụ gì, tất cả đều được ấn định sẵn. Ông bắt Nagumo phải tuân thủ cái thời gian biểu đó, hoàn thành từng hạng mục một. Hơn nữa, lịch trình lại được sắp xếp cực kỳ gấp rút. Điều này đã trói buộc khả năng hành động của Nagumo. Một khi có tình huống bất ngờ phát sinh, ông ta rất khó để ứng biến một cách ung dung. Vấn đề thứ ba cũng là vấn đề cốt lõi. Với một kế hoạch phức tạp như thế này, muốn thắng thì phải có một tiền đề, đó là người Mỹ phải nghe lời ông. Người Mỹ bắt buộc phải xuất phát từ Hawaii, lê mê chậm chạp đi đến Midway để cho ông đánh thì ông mới thắng được. Nhưng nếu quân Mỹ biết trước kế hoạch của ông, họ bí mật mai phục sẵn ở Midway và chơi chiêu bọ ngựa bắt ve sầu, chim sẻ rình sau lưng, thì ông tính sao? Và chớ chiêu thay, chuyện đó đã xảy ra thật. Quân Nhật đã biết tổng kế hoạch của quân Mỹ. Sự tình là thế này. Từ vài tháng trước, quân Mỹ đã phá được mật mã của Hải quân Nhật. Vào khoảng tháng 4, tháng 5 năm 1942, Mỹ phát hiện trong các bức điện của Nhật thường xuyên nhắc đến một địa danh có mật danh là AF. Chắc chắn Nhật sắp đánh chỗ này. Nhưng AF là ở đâu? Mọi người thi nhau đoán. Phân tích đi phân tích lại, họ cho rằng rất có thể là đảo Midway, nhưng chưa dám khẳng định chắc chắn. Thế là người Mỹ bèn tung ra một cái bẫy. Họ yêu cầu quân đồn trú tại Midway gửi một bức điện không mã hóa, điện trần, về bộ chỉ huy, nội dung nói rằng thiết bị lọc nước biển của đảo Midway bị hỏng rồi, mau phái người đến sửa. Vài ngày sau, tình báo Mỹ chặn được một bức điện của Nhật. Nội dung viết, AF đang bị thiếu nước ngọt. Thế là lộ tẩy, AF đích thị là đảo Midway. Quân Mỹ lập tức hành động. Đô đốc Nimitz chủ yếu đã làm 2 việc lớn. Việc thứ nhất là gia cố hệ thống phòng thủ trên đảo Midway. Ông cho dựng thêm pháo cao xạ, giăng lưới thép gai và điều động hơn 100 chiếc máy bay các loại bố trí sẵn trên đảo. Việc thứ hai, và cũng là việc điên rồ nhất, dốc toàn lực sửa chữa tàu sân bay Yorktown. Chiếc Yorktown đã bị thương rất nặng trong trận chiến tại biển San Ho trước đó. Nếu nó không thể tham chiến, quân Mỹ chỉ còn lại 2 tàu sân bay là Hornet, Đại Hoàng Phong và Enterprise. 2 tàu là không đủ để đấu lại 4 tàu sân bay của Nhật. Vì vậy, ngay khi tàu Yorktown vừa lết về Trân Châu Cảng vào ngày 27 tháng 5, Nimitz đã huy động hơn 1.000 thợ lao vào sửa chữa ngày đêm. Họ làm việc liên tục suốt 68 tiếng đồng hồ và thực sự đã sửa xong chiếc Yorktown. Kết quả là quân Mỹ có 3 tàu sân bay tham chiến. Tổng cộng họ mang theo 233 máy bay trên hạm, chỉ ít hơn hạm đội cơ động của Nagumo 15 chiếc. Tuy nhiên, nếu tính cả hơn 100 máy bay trên đảo Midway, thì quân Mỹ lại chiếm ưu thế về số lượng máy bay. Sau đó, 3 chiếc tàu sân bay này bí mật di chuyển đến vùng biển cách Midway khoảng 300 hải lý về phía Bắc và mai phục ở đó. Họ đợi khi quân của Nagumo tấn công Midway thì sẽ đánh úp bất ngờ. Đó là cục diện cơ bản trước giờ khai hỏa. Ngày 27 tháng 5,
Nagumo dẫn đầu hạm đội cơ động tiến về Midway. Đến 4 giờ 30 phút sáng ngày 4 tháng 6 giờ địa phương, theo kế hoạch, Tomonaga Yoichi dẫn đầu một nửa số máy bay xuất kích tấn công đảo Midway. Một nửa số máy bay nằm chờ trên tàu sân bay thì nằm chờ trên tàu sân bay. Số máy bay nằm chờ này được trang bị loại bom khác hẳn với đội quân đi tấn công đảo. Đội tấn công đảo mang bom nổ, bom phá để tiêu diệt các mục tiêu mặt đất. Đội nằm chờ trên tàu thì mang ngư lôi và bom xuyên giáp, mục tiêu là các hạm tàu nổi. Tại sao lại phải giữ lại một nửa số máy bay? Chuyện là thế này, trước khi xuất phát, Yamamoto đã ra một mệnh lệnh miệng cho Nagumo. Ông dặn rằng nhất định phải giữ lại một nửa lực lượng để đề phòng tàu sân bay Mỹ đánh úp. Thực ra, Yamamoto cho rằng khả năng Mỹ xuất hiện là rất thấp, nhưng ông vẫn muốn đề phòng cho chắc ăn. Và Nagumo đã tuân thủ việc giữ lại một nửa lực lượng này. Song song với việc tấn công đảo Midway, Nagumo còn phái 7 chiếc máy bay trinh sát đi tìm kiếm trong phạm vi khoảng 300 hải lý xung quanh, xem có bóng dáng tàu sân bay Mỹ nào không. Nhìn qua thì có vẻ chuẩn bị rất chu đáo, nhưng đúng lúc này, một sự cố xảy ra. Có một chiếc máy bay trinh sát số hiệu Tôn 4 gặp trục trặc ở máy phóng nên xuất phát muộn mất 30 phút. Và chính 30 phút chậm trễ này đã lấy mạng cả hạm đội Nhật. Chuyện đó lát nữa tôi sẽ nói sau. Quay lại chiến trường, 6 giờ 20 phút, đội hình tấn công bay đến bầu trời Midway. Vừa tới nơi, pháo cao xạ bên dưới bắn lên xối xả, bùm bùm bùm, hỏa lực cực mạnh. Vì người Mỹ đã biết trước các ông sẽ đến nên họ chuẩn bị sẵn ruội mà. Quân Nhật cũng không dám lượn lờ lâu, vội vã cắt bom xong là rút lui. Chính vì sự đánh chặn quyết liệt của Mỹ, đợt tấn công đầu tiên hiệu quả không cao. Nhiều cơ sở quân sự quan trọng, ví dụ như đường băng sân bay, vẫn chưa bị phá hủy. Thấy tình hình không ổn, chỉ huy phi đội là Tomonaga gửi một bức điện về cho Nagumo, kiến nghị cần phải tiến hành đợt tấn công thứ hai ngay lập tức. Lúc này, Nagumo bắt đầu rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Tại sao? Vì muốn tấn công đợt 2 thì phải dùng đến số máy bay đang nằm chờ trên tàu sân bay. Nhưng Yamamoto đã có lệnh là số máy bay đó không được động vào, phải để dành đề phòng hạm đội Mỹ. Tuy nhiên, nếu không tấn công ngay, Nagumo sẽ không hoàn thành nhiệm vụ theo đúng thời gian biểu mà Yamamoto giao phó. Tôi đã nói rồi, lịch trình của Yamamoto cực kỳ khắt khe. Nếu bước 1 không xong, tức là không phá hủy được công sự phòng thủ của Midway, thì làm sao yểm trợ lục quân đổ bộ bước tiếp theo? Chẳng phải là hỏng bét cả kế hoạch sao? Nagumo cực kỳ đắn đo, chưa biết quyết định thế nào. Khi ông ta còn đang chưa chót hạ, thì bất ngờ phát hiện máy bay ném bom của Mỹ lao tới. Đây là số máy bay cất cánh từ đảo Midway để phản công. Ngay lập tức, các máy bay Zero, linh chiến bay lên đánh chặn. Păng păng chéo chéo, mười mấy chiếc máy bay Mỹ bị bắn rụng sạch. Nhưng có một con cá lọt lưới đã vượt qua vòng vây, lao thẳng về phía soái hạm Akagi, xích thành. Nó định chơi đòn 1 đổi 1, đồng quy vũ tận với tàu Nhật. Nagumo đứng trên đại chỉ huy chỗ mắt nhìn chiếc máy bay lao tới, nhưng rất may cho ông ta, chiếc máy bay trượt mục tiêu trong gang tấc, chỉ khoảng 3 đến 4 mét, lao xuống biển. Vụ việc này làm Nagumo giật mình thon thót, ông ta suýt chết mà. Vì vậy, ông ta cho rằng mối đe dọa từ đảo Midway là lớn hơn cả. Nếu không phá nát đường băng của chúng, sẽ còn đợt tấn công thứ 2, thứ 3 nữa. Thêm vào đó, máy bay trinh sát đã đi gần 3 tiếng đồng hồ rồi mà chưa báo về tin tức gì của hạm đội Mỹ cả. Chắc là không có vấn đề gì đâu. Thế là Nagumo đã đưa ra một quyết định khiến ông phải hối hận suốt quãng đời còn lại. Tháo ngư lôi, lắp bom. Ông ra lệnh tháo toàn bộ ngư lôi và bom xuyên giáp trên số máy bay dự trữ xuống, thay bằng bom nổ, bom miệng để chuẩn bị tấn công đảo Midway lần 2. Và thế là quá trình thay đạn bắt đầu. Khi việc thay đạn đang tiến hành dở dàng thì đột nhiên, chiếc máy bay trinh sát bị chậm 30 phút ban nãy, chiếc Tôn số 4 gửi về một tin nhắn. Tôi phát hiện 10 tàu chiến Mỹ. Tin này thực sự là tin dữ. Hỏng bét rồi. Bởi vì Nagumo không biết liệu gần 10 con tàu đó có tàu sân bay hay không. Nếu không có tàu sân bay thì còn đỡ, vì hạm đội đó còn ở xa, chưa thể uy hiếp ngay được hạm đội Nhật. Nhưng nếu có tàu sân bay, thì máy bay của chúng có thể bay tới ngay lập tức. Nagumo không thể đợi được. Vì thế, Nagumo vội ra lệnh, dừng lại, khoan hãy thay đạn. Tất cả chờ lệnh tôi. Sau đó ông điện cho chiếc trinh sát kia, nhìn cho kỹ lại xem, rốt cuộc có tàu sân bay Mỹ hay không.
Đợi một lúc khá lâu sau, chiếc trinh sát mới báo tin về. Có một chiếc tàu sân bay. Thôi xong, có hàng thật rồi. Nagumo cuống cuồng ra lệnh, tháo ngay đám bom nổ ra, lắp lại ngư lôi vào cho tôi, chuẩn bị tấn công tàu sân bay địch. Nhưng đúng lúc này, Nagumo lại gặp phải một vấn đề nan giải khác. Đó là tốp máy bay đi tấn công đảo Midway ban nãy đã quay trở về. Bay suốt 4 tiếng đồng hồ, chúng sắp cạn sạch nhiên liệu rồi, hiện đang bay vòng vòng trên đầu hạm đội để chờ hạ cánh. Nếu không cho hạ cánh ngay, chúng sẽ rớt xuống biển hết. Bây giờ, Nagumo đứng trước hai sự lựa chọn sinh tử. Lựa chọn thứ nhất, tạm thời mặc kệ đám máy bay từ Midway trở về, chấp nhận hy sinh chúng. Ưu tiên đưa số máy bay trong khoang đang lắp vũ khí lên bong tàu để cất cánh tấn công hạm đội Mỹ ngay lập tức. Lợi, tiết kiệm thời gian, ra đòn phủ đầu quân Mỹ nhanh nhất có thể. Hại, đám máy bay và phi công ưu tú vừa đi đánh Midway về sẽ rơi hết xuống biển vì hết xăng. Lựa chọn thứ hai, thu hồi đám máy bay từ Midway về trước để tiếp nhiên liệu. Sau đó mới đưa máy bay trong khoang lên bon để tổ chức tấn công. Lợi, bảo toàn được lực lượng, cứu được một nửa số máy bay và phi công. Hại, mất thời gian. Rất có khả năng máy bay của mình chưa kịp cất cánh thì máy bay Mỹ đã bay đến ném bom rồi. Nagumo chọn cách nào? Nagumo quyết định, tôi sẽ thu hồi máy bay về trước. Ông chấp nhận rủi ro về mặt thời gian. Tại sao ông lại chọn như vậy? Chủ yếu có 3 lý do. Lý do đầu tiên là thực sự tiếc của. Cứ nghĩ đến cảnh một nửa số máy bay kia rơi bùm xuống biển, thực sự là rất đau lòng. Đó là lý do thứ nhất. Lý do thứ hai là thiệt hại quá lớn, tính ra không có lãi. Chúng ta thử tính xem. Nếu Nagumo ra lệnh tấn công ngay lập tức, ông ta sẽ thiệt hại bao nhiêu? Đầu tiên, coi như vứt bỏ hoàn toàn số máy bay từ Midway trở về, tất cả sẽ rơi xuống biển. Đó là một khoản thiệt hại lớn. Tiếp theo, cho dù ông đánh chìm được chiếc tàu sân bay kia của Mỹ, thì phe ông cũng sẽ mất thêm một lượng máy bay nữa trong giao chiến, đúng không? Kết cục, ông có thể chỉ còn lại khoảng 70-80 chiếc máy bay. Nhưng quân Mỹ rất có thể không chỉ có một chiếc tàu sân bay này. Thực tế là họ có thể còn 2 chiếc nữa, cộng thêm số máy bay trên đất liền ở đảo Midway. Xin hỏi, liệu 70-80 chiếc máy bay còn lại của ông có trụ nổi không? Rất có khả năng là không trụ nổi, và cuối cùng vẫn là thua. Vì vậy, đối với Nagumo, tấn công tàu sân bay Mỹ là quan trọng, nhưng bảo toàn thực lực còn quan trọng hơn. Nếu để đánh chìm một tàu sân bay Mỹ mà phải hy sinh hơn một nửa số máy bay của mình, thì quả thực không đáng. Lý do thứ ba, Nagumo cho rằng mối nguy hiểm từ phía Mỹ không quá lớn. Dù sao các anh chỉ có một tàu sân bay, tôi có tới 4 chiếc. Cho dù để các anh đánh tôi trước một đòn, tôi vẫn có thể chịu đựng được. Đợi tôi vượt qua đợt tấn công này, tôi sẽ phản công. Lúc đó đánh chìm các anh cũng chưa muộn. Vì thế, Nagumo quyết định thu hồi máy bay về trước. Tuy nhiên, chỉ huy trưởng của tàu sân bay Hiryu và Soryu là Yamaguchi Tamon lại kịch liệt phản đối. Ông vội vã gửi cho Nagumo một bức điện khẩn. Không thể làm như vậy được. Đừng quan tâm đến đám máy bay từ Midway nữa. Ngài phải phát động tấn công ngay lập tức. Tình thế chiến trường thay đổi trong chớp mắt. Thời gian không chờ đợi ai đâu. Nhưng Nagumo hoàn toàn bỏ ngoài tai. Bởi vì trong mắt Nagumo, Yamaguchi Tamon chỉ là một kẻ phá gia chi tử, đứa con phá hoại. Chuyện là, trước khi tập kích Trân Châu Cảng, ban đầu Nagumo không định mang theo tàu Hiryu và Soryu. Lý do là vì hai tàu này có tầm hoạt động, hành trình khá ngắn, sợ đi rồi không đủ dầu quay về. Nhưng Yamaguchi Tamon cứ nằng nặc đòi đi theo. Nagumo mới hỏi, cậu đi cũng được, nhưng cậu định quay về kiểu gì? Yamaguchi Tamon trả lời tỉnh bơ, thế này đi, nếu không đủ dầu về, sau khi ném bom Trân Châu Cảng xong, chúng ta cho tự đánh chìm tàu Hiryu và Soryu luôn, khỏi cần mang về. Nagumo nghe xong phát hoảng. Ông nghĩ, thằng đệ này của mình đúng là không biết sót của. Tàu sân bay nhà cậu là đồ dùng một lần à? Dùng xong là vứt. Sao? Chính vì ấn tượng đó, nên ý kiến của Yamaguchi Tamon lần này, Nagumo căn bản là không thèm nghe. Mất hơn nửa tiếng đồng hồ, cuối cùng Nagumo cũng thu hồi xong số máy bay từ Midway trở về. Bây giờ chỉ cần cho Nagumo thêm 45 phút nữa. 45 phút để ông đưa máy bay trong khoang lên bong, định vị, khởi động làm nóng máy là ông có thể phát động tấn công. Nhưng ông vĩnh viễn không bao giờ có được khoảng thời gian đó. Vừa mới thu hồi máy bay xong được vài phút, đột nhiên quân Nhật phát hiện 10 mấy chiếc máy bay ném ngư lôi của Mỹ lao tới. Đây là phi đội ném ngư lôi của tàu sân bay Hornet, Đại Hoàng Phong. Nhưng Nagumo cảm thấy rất kỳ lạ. Tại sao chỉ có mỗi máy bay ném ngư lôi đến?
Thế còn máy bay tiêm kích bảo vệ và máy bay ném bom bổ nhào đâu? Bởi vì trong tình huống tác chiến bình thường, máy bay tiêm kích, máy bay ném bom bổ nhào và máy bay ném ngư lôi phải tập hợp thành đội hình, cùng nhau tấn công mục tiêu thì mới hiệu quả. Đằng này lại đánh lẻ tẻ. Sự tình là thế này. Lúc 7 giờ sáng, máy bay trên tàu Enterprise và Hornet bắt đầu tập hợp đội hình để chuẩn bị đi tập kích Nagumo. Nhưng khi đang tập hợp dở thì có báo cáo. Máy bay trinh sát Nhật đã phát hiện ra chúng ta, phải làm sao đây? Lúc này, chỉ huy của hạm đội Mỹ là Spruance. Tôi phải nói rằng, ông đây là người cực kỳ lạnh lùng và quyết đoán. Spruance lập tức ra quyết định. Không cần tập hợp đội hình nữa, xuất kích ngay lập tức, phải giành lấy tiên cơ, giá tay trước. Thế là máy bay cứ thế ùa ra bay đi. Vì không kịp xếp đội hình, lại chưa có kinh nghiệm tác chiến phối hợp, nên bay một hồi là loạn cào cào. Đúng kiểu, cha tìm không thấy mẹ, mẹ tìm không thấy con. Mạnh ai nấy bay, ai tìm thấy mục tiêu trước thì đánh trước. Và đơn vị phát hiện ra Nagumo đầu tiên chính là phi đội ném ngư lôi VT-8 của tàu Hornet. Vừa thấy địch, họ lập tức lao vào tấn công. Nhưng bạn thử nghĩ xem, máy bay ném ngư lôi thì phải bay thấp, tốc độ lại chậm. Đã thế còn không có máy bay tiêm kích bay kèm bảo vệ, thế chẳng khác nào là bia tập bắn di động sao. Vì vậy, các máy bay Zero, linh chiến của Nhật ùa tới, bùm bùm chéo chéo, bắn hạ không thương tiếc. Chỉ một lát sau, 10 mấy chiếc máy bay này bị bắn rụng sạch. Cả phi đội chỉ có đúng một người sống sót. Vừa mới giải quyết xong đợt này thì, ái chà, lại một đợt máy bay ném ngư lôi nữa lao tới. Lần này là phi đội của tàu Enterprise VT-6. Ôi rồi ôi, chưa xong à? Vẫn còn nữa hả? Đám Zero lại bu vào đánh. Mặc dù các phi đội ném ngư lôi này gần như bị tiêu diệt hoàn toàn, nhưng sự hy sinh của họ đã đạt được một tác dụng cực kỳ quan trọng. Đó là họ đã hút toàn bộ sự chú ý của quân Nhật xuống độ cao thấp. Vì mải mê bắn giết các máy bay ném ngư lôi bay sát mặt biển, toàn bộ các máy bay Zero bảo vệ hạm đội Nhật đều đã hạ xuống độ cao thấp. Bầu trời trên cao, giờ đây hoàn toàn bỏ ngỏ, không còn ai phòng thủ. Đúng vào khoảnh khắc đó, máy bay ném bom bổ nhào của tàu Yorktown và Enterprise gần như xuất hiện cùng một lúc. Từ trên cao nhìn xuống, họ thấy máy bay Zero, linh chiến của Nhật, đang mải mê phòng thủ ở độ cao thấp. Thế là họ lập tức lao xuống, dốc toàn lực để ném bom. Những kẻ đầu tiên hứng chịu đòn tấn công là tàu Kaga, Gia Hạ và Soryu, Thường Lòng. Hai chiếc tàu sân bay này trúng bom và bị loại khỏi vòng chiến đấu ngay lập tức. Đội trưởng phi đội ném bom bổ nhào của tàu Yorktown là Richard Best. Sau khi thấy hai tàu kia đã xong đời, ông bắt đầu tìm kiếm xem còn chiếc tàu sân bay nào khác không. Và ông phát hiện ra tàu Akagi, Xích Thành. Ông liền dẫn theo hai máy bay bổ nhào khác lao thẳng xuống. Những người trên tàu Akagi vẫn đang trong cơn bàng hoàng. Chưa kịp phản ứng thì đột nhiên thấy 3 chiếc máy bay Mỹ lao tới. Họ vội vã quay pháo cao xạ bắn trả, nhưng đã quá muộn. Một quả bom của Best rơi trúng ngay giữa sàn tàu. Tàu Akagi bốc cháy dữ dội trong tích tắc. Chỉ trong vòng vòn vẹn 5 phút, quân Nhật đã mất toi 3 chiếc tàu sân bay. Lúc này, người Nhật gần như phát điên. Họ điên cuồng tìm kiếm hạm đội Mỹ để trả thù. Vì tổn thất quá lớn, họ không cam tâm, muốn gỡ gạc lại. Đến 10 giờ 45 phút sáng, một máy bay trinh sát báo về, phát hiện một tàu sân bay Mỹ ở khoảng cách 90 hải lý. Yamaguchi Tamon lập tức ra lệnh cho tàu Hiryu, Phi Long, phát động tấn công. Họ tìm thấy chiếc tàu sân bay đó, và chiếc tàu đó là ai? Chính là chiếc Yorktown xui xẻo, chiếc vừa được sửa xong. Tàu Yorktown bị ném bom trọng thương. Tuy lúc đó nó chưa chìm ngay, nhưng sau đó, trên đường được kéo về sửa chữa, nó đã bị một tàu ngầm Nhật bắn chìm. Đây được coi là gỡ gạc lại được một điểm cho Nhật. Nhưng đến 5 giờ chiều, chiếc tàu sân bay cuối cùng là Hiryu cũng bị quân Mỹ đánh chìm. Trước khi tàu chìm, Yamaguchi Tamon ra lệnh cho toàn bộ thủy thủ đoàn rời tàu. Còn bản thân ông và hạm trưởng tàu Hiryu quyết định ở lại, chìm xuống đáy biển cùng con tàu. Cứ như vậy, chỉ trong vòng một ngày, Nhật Bản đã mất toàn bộ 4 chiếc tàu sân bay chủ lực. 2 ngày sau, Spruance lại đưa ra một mệnh lệnh mới. Không truy đuổi nữa. Toàn hạm đội quay về Hawaii, nghỉ chơi. Quyết định này là cực kỳ chính xác. Vì sao? Vì lo ngại rủi ro nếu quân Nhật ép được vào thế đánh đêm, cận chiến. Lúc này, Yamamoto Isoroku 356,
đã dẫn hạm đội chủ lực, gồm các thiết giáp hạm khổng lồ đến gần Midway rồi. Ông ta đang rất muốn lôi kéo quân Mỹ vào một cuộc đấu pháo tay đôi. Suy nghĩ của Yamamoto rất đơn giản. Thiết giáp hạm của ông đây, da dày thịt béo. Chỉ cần ông chịu đựng được đợt không kích của chúng mày, rồi ông áp sát tóm được chúng mày, thì ông bắn 2 phát đại bác là chúng mày chìm nghỉm. Như thế ông vẫn còn cơ hội lật ngược thế cờ. Nhưng người Mỹ lại bảo, thôi, không chơi với ông nữa, tôi về đây. Thế là chiến dịch Midway kết thúc như vậy đó. Nhật Bản đại bại thảm hại. Tôi xin kể vắn tắt những chuyện xảy ra sau đó. Ngày hôm sau, Thiên Hoàng biết tin Nhật Bản thua trận Midway. Sau cơn bàng hoàng, ông ta lập tức hành động. Việc đầu tiên là phong tỏa tin tức. Sau khi binh lính quay về, những người bị thương được nhốt vào các phòng cách ly đặc biệt, cắt đứt mọi liên lạc với thế giới bên ngoài. Còn những người không bị thương thì sao? Họ bị điều động ngay đến các đảo ở Nam Thái Bình Dương, vĩnh viễn không được về nhà, vĩnh viễn không được viết thư cho gia đình. Coi như đi đây để bịt miệng. Bên trong thì bưng bít như thế, nhưng bên ngoài thì lại tuyên truyền rầm rộ rằng trận Midway quân ta đại thắng. Chúng ta đã đánh chìm 2 tàu sân bay và 1 tàu tuần dương của Mỹ. Dân chúng nghe tin thì vỗ tay reo hò, phấn khởi lắm. Và trong chuyện này có một chi tiết cực kỳ nực cười. Không hiểu Thiên Hoàng nghĩ cái gì mà ông định ban hành một bản chiếu thư, sắc lệnh để khen thưởng. Ông định khen thưởng cho tất cả các chỉ huy tham gia trận Midway. Vì sao? Vì bên ngoài mình tuyên bố là thắng mà, thắng thì đương nhiên phải khen thưởng chứ. Cuối cùng, những người xung quanh phải can ngăn ông là: bệ hạ ơi, cái này hơi quá đà rồi ạ. Thua liềng xiềng mà khen thưởng thì lỗ quá. Tóm lại, Nhật Bản đã cố sống cố chết che giấu thất bại này. Tại sao phải giấu? Đơn giản thôi, vì thua đau quá, thua thê thảm quá. Chúng ta thường nhìn xem Hải quân Nhật mất mát những gì trong trận Midway. Trước tiên nói về phi công. Thực ra tổn thất về phi công vẫn còn đỡ. Tổng cộng Nhật mất 121 phi công, chỉ chiếm khoảng hơn 5% tổng số phi công một chút. Con số này chưa đến mức làm tổn thương nguyên khí, mặc dù toàn là phi công ưu tú. Cái thực sự làm tổn thương nguyên khí chính là tàu sân bay. Nhật Bản tổng cộng chỉ có 6 chiếc tàu sân bay hạng nặng, đùng một cái bị đánh chìm mất 4 chiếc. Hơn nữa, trong suốt thời gian chiến tranh còn lại, Nhật Bản chỉ sản xuất thêm được đúng 1 chiếc tàu sân bay hạng nặng nữa thôi. Sự mất mát này là không thể bù đắp được. Sau trận Midway, hạm đội Liên hợp Nhật Bản mất đi ưu thế tuyệt đối, thực lực trở về mức ngang ngửa với hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ. Đến nửa cuối năm 1942, hai bên bắt đầu lao vào cuộc chiến tiêu hao tàn khốc tại Guadalcanal. Nhưng nói về thi gan đốt tiền, chiến tranh tiêu hao, thì Nhật làm sao đọ lại Mỹ? Vì thế, quân Mỹ dần dần chuyển từ phòng ngự sang tấn công. Cục diện chiến tranh Thái Bình Dương bắt đầu đảo chiều từ đây. Vậy tại sao Nhật Bản lại thua thảm hại đến thế? Nguyên nhân thì có nhiều, nhưng tự chung lại có 2 lý do chính. Thứ nhất là do vận đêm. Nếu chiếc máy bay trinh sát kia không cất cánh muộn 30 phút, nó đã có thể phát hiện ra tàu sân bay Mỹ sớm hơn. Lúc đó, Nagumo sẽ không phải đau đầu chuyện tháo ngư lôi thay bằng bom nữa, và cũng sẽ không có hàng loạt rắc rối phía sau. Thêm nữa, nếu quân Mỹ không tấn công dồn dập liên tục, mà cho Nagumo thêm một chút thời gian, ví dụ chỉ cần cho ông thêm 45 phút thôi, thì Nagumo đã có thể tung đòn phản công. Lúc đó, kết cục trận chiến có thể đã khách. Nhưng Nagumo không có cơ hội đó. Hết cách, cái này gọi là số đen thì phải chịu. Đó là nguyên nhân thứ nhất. Nguyên nhân thứ hai, thực ra Yamamoto Isoroku phải chịu trách nhiệm chính cho thất bại này. Kế hoạch tấn công đảo Midway là sản phẩm của sự bảo thủ, độc đoán của Yamamoto. Ông ta khăng khăng làm theo ý mình, bỏ ngoài tai mọi lời can ngăn. Lúc đó, từ Nagumo, Yamaguchi Tamon cho đến hầu hết các tham mưu của hạm đội cơ động đều phản đối, vì họ đều nhìn ra lỗ hổng của kế hoạch này. Nhưng Yamamoto nhất quyết không nghe. Biết làm sao được. Và trong chuyện này, có một giai thoại cực kỳ nực cười. Đầu tháng 5 năm 1942, hạm đội Liên hợp tổ chức một cuộc diễn tập trên sa bàn, War Game. Mục đích chính là để rà soát xem kế hoạch có sai sót gì không, nếu có thì sửa ngay. Đây là một việc cực kỳ nghiêm túc, nhưng cuộc diễn tập này lại biến thành một trò hề. Trong quá trình diễn tập, một số tham mưu phe đỏ, đóng giả quân Mỹ đã đưa ra tình huống
Quân Mỹ biết trước kế hoạch của Nhật, mai phục sẵn ở Midway. Khi Nagumo đang mải đánh đảo, thì quân Mỹ đánh úp. Kết quả diễn tập là quân Nhật bị đánh chìm và trọng thương 3 tàu sân bay. Kết quả này giống y hệt những gì diễn ra trong thực tế sau này. Thế nhưng, tham mưu trưởng của Yamamoto là Ugaki Matome, người đóng vai trọng tài, lại phán rằng không được, ván này không tính, làm lại. Ông ta đưa ra một tiền đề bắt buộc là hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ bắt buộc phải xuất phát từ Hawaii, lề mề chậm chạp đi đến Midway để bị chúng ta đánh, phải diễn tập theo kịch bản đó mới được. Thế là xóa đi làm lại. Lần này quân Nhật đại thắng. Mọi người đều vỗ tay vui vẻ. Có phải là đang đùa không chứ? Hơn nữa, Yamamoto không chỉ không nghe lời can gián, mà còn vẽ ra một kế hoạch quá phức tạp bắt Nagumo thực hiện. Kế hoạch đó khiến Nagumo bị bó chân bó tay. Một lúc ông phải nghĩ cách đánh chiếm đảo Midway, một lúc lại phải lo đề phòng tàu sân bay Mỹ, rồi thì tháo ngư lôi lắp bom, tháo bom lắp ngư lôi, cuối cùng làm mất sạch 4 chiếc tàu sân bay. Ngược lại, cách làm của Nimitz lại hoàn toàn khác biệt với Yamamoto. Nimitz không vẽ ra những kế hoạch rườm rà. Ông chỉ nói với Spruance một câu duy nhất: anh hãy sử dụng chiến thuật tiêu hao mạnh mẽ, cố gắng tiêu diệt càng nhiều sinh lực địch càng tốt. Nếu thấy tình hình không ổn thì chạy ngay. Bảo toàn tàu sân bay là quan trọng nhất, cái đảo Midway có thể tạm thời vứt bỏ cũng được. Chỉ một nguyên tắc đó thôi, còn cụ thể đánh đấm thế nào, Spruance tự quyết định. Nhờ vậy, Spruance không bị trói buộc. Ông có thể căn cứ vào tình hình thực tế trên chiến trường để đưa ra những quyết định tốt nhất, như việc phóng máy bay ngay khi chưa xếp đội hình. Ở điểm này, Nimitz đã làm tốt hơn Yamamoto rất nhiều. Và đó là toàn bộ nội dung của kỳ này. Nếu các bạn thích video này, đừng quên nhấn like và thêm vào mục yêu thích, lưu, subscribe. Sự ủng hộ của các bạn là động lực lớn nhất để chúng tôi bước tiếp. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở kỳ sau.